Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến mới nhất, sau trận chiến, Thạch Hạo đã bị thương nặng, ngay kể cả tàn niệm của Liễu Thần để lại, nó cũng chỉ giúp Thạch Hạo sống thêm được một đoạn thời gian nữa mà thôi. Bởi vậy, lúc này Thạch Hạo đã rất yếu ớt. Và trong lúc anh ấy hôn mê, đã có rất nhiều bằng hữu cùng người thân tới thăm anh ấy. Tất cả mọi người đều cầu mong cho Thạch Hạo có thể sống và qua khỏi. Thế nhưng đáng tiếc, cho dù là tắm trong dược dịch hay sử dụng qua thảo dược cùng Bất Lão Tuyền, lời nguyền trong cơ thể Thạch Hạo vẫn không biến mất. Bởi vậy, thời gian trôi qua, Thạch Hạo rốt cuộc cũng được đưa trở về nơi mình sinh ra. Sau đó, trước lúc qua đời, anh ấy quyết định giao lại phù văn côn bằng khắc trong một tấm cốt cho Tần Hạo. Cùng với đó, Thạch Hạo cũng móc trí tôn cốt của mình ra và đưa vào cơ thể em trai, giúp nó trở nên mạnh mẽ. Cuối cùng, sau khi làm xong tất cả mọi chuyện, Thạch Hạo sức sống khô kiệt liền rơi xuống trong vòng tay của cha mẹ. Thế nhưng trong lúc nhắm mắt xuôi tay, hư ảnh Liễu Thần lại một lần nữa xuất hiện trong tâm trí của anh ấy. Tuy vậy, sau khoảnh khắc đó, khi hư ảnh Liễu Thần biến mất, cũng là lúc Thạch Hạo trút hơi thở tàn và ra đi trong im lặng. Trên cái chuyện này, mọi người buồn bã, nước mắt cứ thế rơi xuống, từng tiếng gào thét thê lương vang lên, làm nơi đây trở nên tang thương vô cùng. Thời gian qua đi gần 1 năm, cha mẹ cùng em trai Thạch Hạo rốt cuộc cũng phải đi thượng giới. Bởi vậy, chào từ biệt lần cuối, sau đó họ liền rời đi. Tuy nhiên, ở nơi Thạch Hạo nằm xuống, đột nhiên xuất hiện một con chim ngũ sắc, hàng ngày đều mang đến đó một cây cỏ. Bởi vậy, chỉ sau đoạn thời gian ngắn ngủi, nơi đây đã bị bao trùm bởi một loại cỏ kỳ lạ. Khi mọi người phát hiện ra thì rất kinh ngạc. Ngay cả Tiểu Hồng cùng Mao Cầu trên cái chuyện này, cho dù là họ cũng không biết chuyện gì đang xảy ra nữa. Cuối cùng, trải qua một hồi bàn luận và phân tích, hai người nó mơ hồ đoán, ở bên ngoài ngôi mộ chính là cỏ bất hủ giúp bảo trì thể xác của Thạch Hạo. Cũng bởi vậy, hy vọng Thạch Hạo miết bản trùng sinh lại một lần nữa nhen nhóm trong tâm trí mỗi người. Và tới cuối cùng, thời gian trôi qua, ngôi mộ kia cũng dần có dấu hiệu rạn nứt. Từ sâu bên trong nó, thân thể Thạch Hạo đột nhiên sáng lên, sinh cơ cùng sức sống mãnh liệt một lần nữa bạo phát, dường như anh ấy đang dần sống lại. Cuối cùng, một vụ nổ ầm ầm chưa bạo phát, hào quang bao phủ khắp bầu trời. Ở giữa không trung, Thạch Hạo chậm rãi mở hai mắt của mình. Sau đó, anh ấy liền phun ra luồng khí độc tới từ lời nguyền của tiên thần tới từ tiên điện, làm nó tiêu tán trong hư vô. Bởi vậy, Thạch Hạo rốt cuộc cũng phải trải qua một hồi sinh tử và sống sót trở lại. Nhìn mọi người, anh ấy mừng rỡ vô cùng. Và mọi người cũng vậy, chứng kiến Thạch Hạo có thể trùng sinh, nước mắt họ cứ thế tuôn rơi trong niềm hạnh phúc vô bờ. Rất nhanh, mọi người đã liền đi tới cùng nhau trò chuyện vui vẻ. Hỏi qua một chút, mọi người biết được bảo thuật của Thạch Hạo cũng không có mất đi, tất cả đều đã được anh ấy khắc lên cơ thể mình. Còn trí tôn cốt, nếu như nó có thể niết bàn tái sinh một lần nữa, vậy thì nhất định nó sẽ còn mạnh hơn. Có thể nói, đây chính là một tin mừng đối với mọi người. Bởi vậy, để chào mừng Thạch Hạo trở lại, một bữa tiệc trong thôn đã liền được mở ra. Cứ thế thời gian trôi qua, Thạch Hạo ở lại trong thôn cùng mấy đứa nhỏ vui đùa, sau đó dưỡng thương khiến những vết thương lúc trước dần hồi phục hoàn toàn. Bây giờ theo cảm nhận của Thạch Hạo, bản thân mình đã mạnh mẽ hơn rất nhiều. Bởi vậy, anh ấy quyết định sẽ rời đi ra bên ngoài một chuyến. Và rất nhanh, để lại vài món bảo vật ở lại Thạch thôn, cùng với đó nghe những lời dặn dò của tộc trưởng, Thạch Hạo đã liền cùng Thanh Phong đi về Thạch Quốc. Chứng kiến sự trở lại của Thạch Hạo, mọi người đều không tin vào mắt mình nữa, bọn họ vui sướng cùng mừng rỡ đến vô bờ. Cuối cùng, sau khoảnh khắc gặp lại, Thạch Hạo biết chuyện khi anh ấy qua đời, mấy đại giáo lớn liền tới bắt nạt Thạch Quốc, bởi vậy đã liền ra tay trừng trị. Và rất nhanh, với sức mạnh khi đó của Thạch Hạo, chỉ bằng linh thân của mình chuyển đi khắp 8 vực, anh ấy rất nhanh đã khiến những đại giáo kinh hãi. Thậm chí, ngay cả Ngưng Kim Môn và Bổ Thiên Giáo, bọn họ cũng gặp phải tai kiếp khi Thạch Hạo đích thân đến chinh phạt. Cũng bởi vậy chuyện này, nhất thời, những tin tức về chuyện Thạch Hạo sống lại đã khiến khắp hoang vực rung chuyển. Cuối cùng, làm xong hết mọi chuyện mang lại yên bình cho muôn dân bách tính, Thạch Hạo liền chào từ biệt tất cả mọi người, chuẩn bị tìm đường đi lên thượng giới. Thế nhưng hiện tại, thông đạo kết nối với thượng giới sau trận đại chiến vừa rồi, tất cả đều bị cắt đứt, Thạch Hạo tìm kiếm vô cùng khó khăn. Cho tới cuối cùng, sau khi đi tới hư thần giới, nhờ tinh bích cùng điều ra chỉ điểm, Thạch Hạo đi tới Vân tộc mới tìm được truyền tống trận đi tới thượng giới. Lúc này đây, trước lúc rời đi, quay đầu nhìn lại, Thạch Hạo mỉm cười nói, hẹn gặp lại, hạ giới. Dứt lời, anh ấy cùng Đả Thần Thạch đã liềm vào bên trong truyền tống trận và rời đi. Cuối cùng, khi mọi thứ qua đi, Thạch Hạo cùng Đả Thần Thạch đã xuất hiện ở tại thượng giới. Video đến đây là hết rồi, xin chào và hẹn gặp lại.